Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan. Với cách làm đơn giản, các bạn rất dễ để phục hồi những cây hoa lan như thế này. Những chiếc lá đã bị thối và bị nấm. Chúng ta đừng bỏ những cây hoa lan này. Rễ đã bị hư rất nhiều do chất trồng rất ẩm. Các bạn hãy bỏ hết những chất trồng cũ này. Sau đó hãy cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị khô. Và những rễ còn khỏe mạnh như thế này, các bạn sẽ giữ lại. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi phục hồi bất kỳ một gốc hoa lan nào, nếu các bạn không làm sạch thì cây rất khó phục hồi và phát triển được. Sau đó các bạn sẽ lau khô lại. Những chiếc rễ còn xanh và khỏe mạnh như thế này, hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn tự nhiên và có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn.
Sau đó các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào đây và cho nước cà phê này vào. Và hãy ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho rễ không bị thối và cây được hồi sinh rất nhanh. Phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt và rễ rất khỏe mạnh. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Rễ của hoa lan sẽ được bảo vệ và phát triển rất nhanh. Sau 30 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra và hãy trồng lại với vỏ thông khô. Cho vào rêu khô. Các bạn không tưới nước cho cây trong 3 ngày. Và sau 3 ngày, các bạn cho nước vào để giúp cho chất trồng và rễ được giữ ẩm. Và để trong 10 phút. Và sau 10 phút, các bạn lấy ra. Trong những ngày bình thường, các bạn chỉ dùng nước để tưới vừa đủ ẩm như thế này, không tưới quá nhiều nước. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Dùng những chai nhựa có khoét lỗ đậy lại để ngăn côn trùng và giữ ẩm. Đây là kết quả sau 4 tuần. Cây đã được hồi sinh và đang phát triển rất khỏe mạnh. Các bạn có thể sử dụng cách làm này để giúp cho hoa lan được hồi sinh, phát triển rễ được nhanh hơn. Rễ sẽ rất khỏe mạnh khi các bạn sử dụng cà phê và chúng ta sẽ tiết kiệm rất nhiều. Một trong những phương pháp đơn giản và rất hiệu quả để giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Và giai đoạn này
mình chia sẻ cách chăm sóc rất đơn giản để cây hoa lan nhỏ này được lớn nhanh và dễ hơn. Giai đoạn này các bạn chỉ dùng 1/2 thìa cà phê cho vào 400 ml nước. Sau đó đậy lại và chờ cho nước nguội. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó cho một ít vào bình phun. Và hãy phun đều lên toàn cây hoa lan. Các bạn nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần, và nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được lớn nhanh hơn. Sau đó các bạn sẽ tưới vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ cho chất trồng và rễ của cây không bị thối. Và hãy để trong 20 phút. Và sau 20 phút, các bạn lấy ra và đậy những chiếc rễ này lại. Sau đó sẽ tiếp tục đậy lại và đặt vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phục hồi. Cây đã phát triển rất xanh tốt và khỏe mạnh. Với một phương pháp đơn giản, các bạn có thể hồi sinh và giúp cho hoa lan được phát triển rễ nhanh và dễ hơn. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ nhất. Trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề, các bạn hãy chọn những phụ đề phù hợp. Cây đã phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Cây sẽ được phát triển rất nhanh. Hãy cho thêm một ít rêu để giúp cho những chiếc rễ được giữ ẩm. Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng mong muốn được chăm sóc những cây hoa lan phát triển nhanh, có nhiều hoa, những nụ hoa mọc được nhiều hơn, cành hoa phát triển. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới với một cách làm rất đơn giản. Khi chúng ta sử dụng thì cành hoa sẽ phát triển. Nó giúp cho những cây hoa lan luôn được xanh tốt, khỏe mạnh, lá xanh hơn. Hoa lan của các bạn sẽ giữ trên cành được lâu hơn. Hoa luôn nở rộ, đẹp rực rỡ
và lâu tàn quanh năm. Các bạn sử dụng cà phê. Cà phê có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho hoa lan. Và hãy dùng một thìa cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn đậy lại và chờ cho nước này nguội. Sử dụng vỏ quả chuối đã chín. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Các bạn cắt nhỏ ra. Cho tất cả vỏ chuối này vào lò. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và các bạn hãy để cho nước này nguội. Và trước khi bón phân, các bạn hãy cho nước vào. Cách làm này để giúp cho rễ và chất trồng được giữ ẩm. Và để trong 30 phút. Vì khi chất trồng quá khô thì cây sẽ không trao đổi chất và nó sẽ làm cho những cây hoa lan không hấp thụ được các loại phân bón khác. Vì những cây hoa lan thường xuất phát từ những vùng nhiệt đới và cách làm này sẽ giúp cho cây luôn duy trì độ ẩm tốt hơn. Sau 30 phút, các bạn lấy ra. Và đây là một trong những nguyên nhân hoa lan của các bạn không có hoa. Chất trồng rất bẩn. Và là một trong những cách để loại bỏ chất dơ và phân bón cũ trong chất trồng, giúp cho phân bón mới được dễ dàng hấp thụ qua rễ tốt hơn. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và cho nước vỏ chuối vào.
Sau đó các bạn sử dụng nước này. Và chúng ta sẽ lau cho các chiếc lá. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng. Những cây hoa lan sẽ lấy lại được màu xanh của lá rất nhanh. Và hãy nhớ lau đều hai mặt lá. Khi hoa lan được cung cấp theo cách này thì nó sẽ phát triển, tăng cường trao đổi chất. Và đây là dưỡng chất hữu cơ để giúp làm sạch bụi bẩn, giúp cho những chiếc lá lan trở nên bóng hơn. Những chiếc lá sẽ được khỏe mạnh. Và nó luôn là một trong những chất mà các bạn rất dễ dàng tìm được tại nhà. Hoa lan khi được chăm sóc theo cách này, lá sẽ rất xanh. Cây sẽ quang hợp tốt hơn. Và mặt dưới của những chiếc lá lan sẽ luôn được sạch. Các loại côn trùng như nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên những chiếc lá lan như thế này. Khi hoa lan có được những chiếc lá khỏe, nó cũng sẽ giúp cho hoa của các bạn sẽ được nhiều hơn. Và cách thứ hai là các bạn hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Và chúng ta nên áp dụng vào buổi sáng. Nó sẽ giúp làm sạch bụi bẩn. Và hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Và các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Những chiếc lá lan sẽ được xanh tốt hơn. Và nó rất hiệu quả cho những cây hoa lan yếu hoặc những cây có lá bị vàng, sẽ lấy lại được màu xanh của lá rất nhanh. Một dưỡng chất hữu cơ an toàn và bền vững. Và điều này rất hiệu quả cho những cây hoa lan rất yếu, sẽ được xanh tốt, rễ khỏe mạnh hơn. Nó giúp cho cây trao đổi chất rất tốt. Các bạn cho thêm vào 500 ml nước.
Sau đó hãy tưới ngay vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho các vi sinh vật có lợi trong chất trồng phát triển. Và các bạn hãy làm điều này 2 tuần một lần. Chúng ta có thể xen kẽ với các loại phân bón hữu cơ khác cho cây. Nó sẽ giúp cho bộ rễ của cây được bảo vệ và những cây hoa lan phát triển được rất nhanh. Các bạn để như thế này trong 25 phút. Sau đó các bạn lấy ra và luôn đặt những cây hoa lan ở những nơi có ánh sáng trong ngày để giúp cây có lá được xanh hơn, khỏe mạnh hơn và giúp cho hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp rực rỡ hơn. Những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn phát triển được xanh tốt. Những chiếc lá non sẽ phát triển được tốt hơn và hoa sẽ nở rất lâu tàn và bền vững theo thời gian. Nó sẽ luôn giúp cho những cây hoa lan rất yếu ớt và kém phát triển vẫn luôn được xanh tốt hơn. Và cây luôn hồi sinh được những chùm hoa mới. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và phù hợp nhất. Và trên kênh mình cũng đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Những cành hoa mới sẽ được phát triển và hồi sinh liên tục. Hoa cũng sẽ nở rộ rất nhiều. Những cây yếu ớt sẽ dần trở nên mạnh mẽ, rễ phát triển tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.